xin hỏi là rễ mũ tình ngâm với mật ong có được hay không, và nếu được thì liều lượng ngâm như thế nào là hợp lý ạ? Chào bạn, rễ cây mũ tình là một vị thuốc dùng để ngâm rượu giúp bổ thận tráng dương và giúp tăng cường chức năng sinh lý ở nam giới. Mùi vị của loại rượu này thì hơi chát và hơi the, nên để giúp vị rượu trở nên thơm ngon hơn thì người ta thường kết hợp ngâm rễ mũ tình với chuối hột và mật ong. Vì vậy thì bạn có thể kết hợp ngâm với mật ong, nên chọn loại mật ong rừng, mật ong chuẩn để ngâm bạn nhé. Tỷ lệ ngâm như sau: 1 kg rễ mũ tình với 300ml mật ong chuẩn, ngâm trong khoảng thời gian 1 tháng trở lên là có thể sử dụng được. Một số thông tin tôi xin phép được chia sẻ đến với bạn.